Hi. Xin chào các bạn, lại là Noah đây. Trong video này, mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để đăng ký nhập cảnh Malaysia online. Phiếu này là yêu cầu bắt buộc của Malaysia nếu bạn nhập cảnh nước họ. Các bạn lưu ý thực hiện đúng link đăng ký như dưới đây để tránh vào các cái link giả mạo, lừa mất thông tin cá nhân nhé. Và việc thực hiện này hoàn toàn miễn phí. Bạn nên có sẵn trang thông tin của hộ chiếu bên cạnh cho dễ điền. Lưu ý thời hạn hộ chiếu của bạn phải còn ít nhất 6 tháng trở lên so với ngày nhập cảnh và bạn được phép điền trước cái phiếu này tối đa là 3 ngày. Bây giờ chúng ta hãy bắt đầu nhé. Đầu tiên, khi các bạn truy cập vào trang web sẽ có cái phần giới thiệu này. Mình sẽ đóng cái phần quảng cáo giới thiệu này lại. Chọn Register. Bây giờ để điền thông tin chính xác, mình sẽ để sẵn bên cạnh một cái mẫu hộ chiếu. Như vậy các bạn có thể đối chiếu xem thông tin nào để điền. Đầu tiên là họ tên. Hãy nhập đúng họ tên trên hộ chiếu không dấu. Ví dụ ở đây là Nguyễn Văn Noah chẳng hạn. Tiếp đó là số hộ chiếu. Quốc tịch. Chọn Việt Nam. Ngày sinh. Ở đây thì mình cần nhập thủ công, tức là mình click vào các cái ngày và tháng, chứ họ không cho mình nhập luôn. Giới tính thì là chọn male cho nam và female cho nữ. Ngày hết hạn hộ chiếu. Địa chỉ email. Hãy nhập địa chỉ email của bạn. Cái này rất là quan trọng bởi vì người ta sẽ gửi cái thông tin phiếu nhập cảnh về cái email này. Và xác nhận địa chỉ email một lần nữa. Tiếp đó là mã vùng số điện thoại. Ở đây họ sẽ để mặc định cái mã 84 của Việt Nam. Mục tiếp theo là số di động của bạn. Mình sẽ không cần nhập cái số 0 đầu tiên. Đây là số điện thoại ví dụ của mình. Tiếp đó là phần thông tin chuyến đi. Ngày tới Malaysia. Các bạn sẽ được phép chọn trong 3 ngày kể từ ngày các bạn đăng nhập này thôi. Phương tiện. E là các bạn đến bằng đường hàng không. Land là đường bộ. Và Sea là đường biển. Như mình thì tới bằng đường hàng không nên chọn là E. Mục tiếp theo là ngày rời khỏi Malaysia. Lấy ví dụ thì mình sẽ đi luôn khỏi Malaysia vào ngày 22 này chẳng hạn. Bạn nào mà chơi lâu hơn thì điền ngày tương ứng. Ứng với vé máy bay hoặc là vé tàu xe ra khỏi Malaysia. Điểm trước khi tới Malaysia đấy là Việt Nam. Chọn Việt Nam. Mã chuyến bay, các bạn hãy tra cứu trên vé máy bay hoặc là mã đặt chỗ của bạn thì sẽ có. Ví dụ của mình là AK513 chẳng hạn. Hình thức cư trú. Dòng đầu là khách sạn, nhà nghỉ. Dòng thứ hai là nhà người thân, bạn bè. Và dòng thứ ba là hình thức cư trú khác. Như mình ở đây là khách sạn thì mình sẽ chọn dòng đầu tiên. Tiếp theo sẽ là địa chỉ. Mình sẽ điền địa chỉ khách sạn của mình ở Malaysia. Còn bạn nào ở nhà người thân, bạn bè hay là nơi khác thì hãy điền địa chỉ chính xác nhé. Mình lấy ví dụ cho cái khách sạn này đã có sẵn trên đặt phòng ở Agoda. Là cái trang mà mình hay book phòng. Không hiểu sao cái trang web này nó không cho copy paste từ nơi khác vào ấy. Thế nên là mình đành nhập thủ công bằng tay cái địa chỉ này. The Best KLCC. Ở phía dưới mình sẽ nhập địa chỉ chi tiết. Sau đó tới mục là bang thì mình chọn là Kuala Lumpur, thành phố Kuala Lumpur luôn. Postcode chính là cái mã địa chỉ của khách sạn. Thì ở trên Agoda chẳng hạn nó sẽ có sẵn ở dòng cuối như thế này. Thì mình chỉ việc nhập vào đây là xong. Sau đó mình sẽ nhấn vào nút I'm not a robot. Sẽ hiện ra mã CAPTCHA, mình cần làm theo yêu cầu. Ví dụ của cái hình này là click vào tất cả các cái xe buýt có trong hình. Sau đó nhấn nút Verify và Submit là xong. Màn hình sẽ hiện lên dòng màu xanh thông báo thành công, đồng thời gửi xác nhận tới email mà bạn đã nhập ở trên. Đây, mình sẽ check email để các bạn thấy cái thông báo nhập cảnh này. Thông báo nhập cảnh này bao gồm toàn bộ thông tin mình đã khai kèm theo một cái mã PIN. Có thể nói tới đây là các bạn đã hoàn tất rồi. Còn nếu bạn nào cẩn thận hơn thì có thể check lại xem là cái mã này nó đã ổn chưa. Thì các bạn vào cái trang lúc nãy, vào mục Check Registration này, nhập các thông tin của bạn bao gồm số hộ chiếu, quốc tịch, mã PIN, chính là từ cái mã PIN mà ở trong email lúc nãy mình có nói đó. Và sau đó nhấn vào I'm not robot, Submit là sẽ hiện ra thông tin của bạn. Bạn cũng có thể tải xuống file này ở cái mục này.
Thực tế khi nhập cảnh thì hải quan sẽ thường không hỏi tới cái phiếu này. Theo mình hiểu là khi họ quét hộ chiếu thì sẽ tự động cập nhật thông tin tương ứng với cái số hộ chiếu của bạn. Khi nhập cảnh họ có thể hỏi một số câu xác nhận lại thông tin như là số ngày bạn ở Malaysia chẳng hạn. Như vậy mình đã chia sẻ xong cách để điền phiếu nhập cảnh online khi các bạn du lịch tới Malaysia. Cảm ơn các bạn đã xem và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.